Hãy giới thiệu với cả nhà, đây là chị Tuyền. Đó, chị đang làm những cái hộp để mà giao đi rất là nhiều luôn. Mình đang làm bao nhiêu hộp giao gì đi giờ chị Tuyền? Dạ 200 anh. 200 hộp. Nơi đây sương khói mờ nhân ảnh. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở quận 4. Bây giờ phải ngày hôm nay đi sớm sớm để quay những cái cảnh thật là náo nhiệt và hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà. Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bún thịt nướng bình dân, bù ra lại cái clip bún thịt nướng lần trước. Phú đang đứng ở địa chỉ là 209/10/4 bún thịt nướng Trương Tuyền, cũng như nướng của chị Tuyền, bán từ 4 giờ sáng cho tới 8 giờ tối luôn, với số lượng rất là khủng. Đường đi đến đây thì nếu mà ai mà đi ở hướng từ đường Khánh Hội lên tới cầu Kênh Tẻ, nó có cái đường Vĩnh Hội ở bên tay phải, mình quẹo vô, mình luồn vô trong cái đường này nó dễ hơn. Còn ai mà từ hướng Tôn Đức Thuyết thì mình quẹo vô ha. Bây giờ chắc là mình để sáng một tí xíu mình sẽ quay rõ hơn cái khung cảnh. Chắc là giờ vô lấy hình trước. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là nút subscribe để ủng hộ kênh, và nhớ xem hết clip. Đừng quên 17 giờ chỉ là giờ phát sóng hàng ngày của kênh. Rồi chúng ta vô. Rồi. Đây cả nhà ơi, cái bếp ở trong đây là để chiên chả giò. Có một chị đang đứng chiên ở đây. Rồi. Cứ bao lâu là chị phải chiên một lần chị? Chừng nửa tiếng nữa chị chiên một lần. Dạ. Lần là cái chảo này nó chiên được khoảng bao nhiêu? Cỡ 200 cuốn. 200 cuốn. Wow. Chiên là mình để cho nó mỡ nó sôi vậy nè. Dạ. Cái mình chiên vô nơi cuốn chả giò nó không có bông ra, nó không cái bông bông á. Cái chả giò này là mình đặt hả chị hay là ở nhà tự mình làm? Ở nhà tự làm luôn. Tự nhà mình làm. Wow. Cái này chắc một ngày bán cái này chả giò này chắc cả ngàn cuốn hơn. Hơn cả ngàn cuốn. Đó, chả giò chín rồi nè cả nhà. Chín rồi. Nè, coi như là chị phụ trách trong đây thôi đúng không chị? Chị phụ trách trong đây. Đó, đổ ra cái nồi. Đây cái gì đổ rồi. Rồi, xong. Đầy đủ quy trình cho cả nhà luôn nè. Ở đây là có một bạn đang lặt lá, lặt ra diếp cá với lại rau quế. Dạ. Thịt. Đây là cắt thịt rồi cả nhà. Này thịt luộc. Thịt luộc. Thịt luộc không bỏ bì.
cũng có trong tô bún luôn đúng không chị? Có. À, ồ cái sớ thịt này cả nhà, có cái chút gân nè. Bún nó đẹp mà nó ngon. Dạ. Nó ngon. Ôi, thịt luộc nhìn ngon quá, sắc dày ghê á. Đầy đủ hả? Đây là một chị rồi, chị này nãy thấy bên kia là làm dưa leo. Giờ chị ở đây chỉ cắt những cái phần khác của thịt này cả nhà. Sau mình xếp lên mâm. Rồi từ mâm là lát rồi đổ lên vô cái tủ. Tủ quá trời thứ luôn. Đứng từ đây là cả nhà nhìn thấy cái tủ đó. Nhìn sơ sơ thôi. Đó, chất đầy tủ. Hãy giới thiệu với cả nhà, đây là chị Tuyền. Đó, chị đang làm những cái hộp để mà giao đi. Rất là nhiều luôn. Mình đang làm bao nhiêu hộp giao gì đi giờ chị Tuyền? Dạ 200 anh. 200 hộp. Dạ. Wow. Tủ nè. Đây. Đó. Đây là chả, nem. Bên kia là bì và đồ chua. Đó. Ngoài bún thì ở đây có bán bánh mì bì với thịt nướng nữa. Đó, quá trời luôn, đầy tủ luôn. Dưới là giá, dưa leo, rau là đã được bào ra hết luôn rồi. Coi một mình chỉ làm tay rồi nhanh thoăn thoắt luôn. Đây mình có nghỉ ngày nào không chị Tuyền? Dạ không anh. Dạ không ha. Đó. 200 hộp này là giao ở đâu rồi chị? Cô Huệ bán trái cây ngay. Là bên mình giao đúng không hay là có người tới lấy? Bên mình giao anh. Rồi. Này có đặt số lượng lớn thì liên hệ chị Tuyền. Rồi. Đó, không ở hành với tớp mỡ gì cũng nợ. Lộn. Em thấy ở đây là có cho ăn cái tớp mỡ đúng không chị? Dạ có anh. Cái đó có bị số lượng có hạn không chị? Không. Thoải mái. Thoải mái đến tối là vẫn còn đúng không chị? Dạ. Ồ. Đó. Giờ là đã bán 200 hộp rồi. Mà cái số lượng khách ra vô nãy giờ nữa. Mua bán đến tối 8 giờ luôn. Chả giò là viên là hơn 1000 cuốn. Hộp này chắc cũng gần cả 1000 hộp hả chị ha? Dạ có đó. Đây kế bên là có một chị nướng thịt nè. Nhưng mà cái này là nướng này chắc là quy mô nhỏ đúng không chị? Nãy em nghe chị kia nói chủ yếu là nướng ở trong kia nữa đem ra đây. Đây là nướng thêm ít thôi. Đây coi chị làm nè. Nhanh đó. Bì, đồ chua. Có bì thịt nha, không gian nó hơi nhỏ nên không có bì thịt nha. Một hộp này là chị bán bao nhiêu chị Tuyền? 25. Có thịt nướng, có nem nướng, có bì. Bì nè. Con lái lột thịt. Đa phần là cái này coi như chả giò thịt với nem là bên mình nhà luôn á chứ đúng không chị? Dạ. Rồi. Bún với rau mình ăn sao hả chị Tuyền ha? Hả? Bún với rau mình có tính tiền thêm không chị? Có khi người ta kêu bún thêm á thì tính tiền, có khi người ta xin miếng thì mình cho. À dạ. Dạ. Ví dụ một phần, ví dụ mà mình kêu 25.000 cho bún nhiều tí xíu mình lấy thêm miếng. Dạ, mình cho. Dạ. Còn một tô bún thêm không là mình bán bao nhiêu? Dạ, 5.000 anh. 5.000. Đây, khu vực bên đây là xà lách dưa leo đã được bào. Đó. Rau xanh tươi rưỡi luôn. Chị đây là đang cắt hành để làm mỡ hành. Ồ, chuẩn bị làm mỡ hành mẻ mới. Hành đã quá. Ui,
quy trình đầy đủ luôn. Ở trong đang xiên thịt nữa kìa. Rồi đây chị đang là xiên thịt ở đây. Đây là xiên xong mà chị đem vô trong nhà trong nướng đúng không chị? Dạ. Có một mình chị xiên à? Dạ. Cái này là cái phần thịt gì của con heo vậy chị? Đùi. Đùi. Rai. Dạ. Cái này. Có thể thấy thì là những cái gia vị ướp, cho nên thì đa phần là ướp tỏi. Gia vị của nó là tỏi với sả. Dạ. Với đường. Dạ. Nước mắm. Chứ là nhìn cả nhà nhìn thấy là ướp cũng đơn giản thôi, nhưng mà khi mà nướng lên cái màu thịt nó cũng rất là đẹp. Lên cái màu do màu nước mắm này nó đẹp. Quá khủng. Rồi. Ồ. Đó. Xào liền. Vậy cho nó xanh nữa không vậy? Nó xanh cái hành. Đổ một ít thôi ha. Đổ một ít dầu cho nó dịu vậy nè. Nãy em tưởng đổ ngập luôn chứ. Không có đổ ngập. Khi nào mình ấy xong rồi mình nguội vậy nè mình mới đổ dầu tươi vô nữa. Còn đổ dầu tươi vô nữa. Đổ dầu tươi vô. Okay. Rồi, chăm thịt nè cả nhà ơi. Ồ, tranh thủ đang vời khách rồi, chụp hình cái đi bạn ơi. Ok, bạn chảy giò lên đó. Rồi, lên chảy giò luôn. Đây. Mình đã lấy được cái góc quay làm những cái tô bún. Không, hồi nãy thấy làm ổ bánh mì nhìn cũng hấp dẫn lắm cả nhà. Mà ít người mua bánh mì quá, không có lấy được cảnh đó. Đủ thịt nướng với chả giò, thịt nướng với chả giò. Một ổ bánh mì mình cũng bán giá 25 luôn hay sao chị? Bánh mì 20.000. Là cũng là chỉ có bì với thịt nướng thôi đúng không chị? Đó. Quay hơi khó. Đây. Đó. Tô bún. Xếp sẵn. Đây tô mình nè, giờ chị Tiền lại mình tô mình đi. Rồi 2 tô luôn đi, mày cũng phải ăn mà. Không ăn đâu. Mày có ăn tí luôn. Thấy khổ thế đấy. Cái nào bán mang đi. Xong chị Tiền làm cho em 1 tô nha chị Tiền. Đó. Lớn. Bì da và bì thịt. Mỡ hành, đậu phộng. Đây, tô em đúng không? 25.000. Đó. Cả nhà thấy đó thì nói chung là không gian quán ở đây thì cũng không có lớn, khoảng 1, 2, 3, 4, nói chung là nhỏ, ở khoảng 4 bàn thôi, một bàn thì ngồi khoảng được 2, 3 người. Nhưng mà nếu mà cả nhà mà ngồi ở phía trước giống như Phú vậy nè thì ai mà đi làm thì phải chấp nhận một lát hồi mình sẽ thơm như thịt đó. Tại vì khói nó sẽ bị bạc qua đây. Đó, bên đây đa phần nãy giờ Phú cũng thấy là mua mang về. Rồi thì quán của chị Tuyền là bán từ 4 giờ sáng 8 giờ tối luôn, đi lúc nào cả nhà cũng thể có hết. Và đặc biệt là ở đây là có cái tóp mỡ ăn thoải mái.
Đó, tóp mỡ thấy có vẻ là giòn khô ha, nó dạng dài miếng dài dài. Bây giờ chắc thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta ăn sáng bún thịt nướng 25.000. Nước mắm nè, có 2 loại luôn, cay và không cay để trên bàn sẵn luôn. Đó. Rồi. Chưa cay thì mình bỏ thêm ớt. Bây giờ Phú bỏ tóp mỡ lên nha. Đây, để cái tô vô. Thoải mái. Ai là tín đồ của tóp mỡ. Đó. Quá đã. Rồi chan nước mắm luôn nha bạn. Đây. Nhà thấy không, cái tô là có bì thịt, bì chả, có chả giò, rồi thịt nướng, nem nướng trong một tô 25.000. Đó, nem nướng, thịt nướng nè, chộp lên. Bây giờ quay bún được những bao nhiêu quận người ta. Thịt nướng ở Bình Thạnh, bún thịt nướng ở Cách Mạng 8, này là bún thịt nướng ở bên quận 4. Mình sẽ đi kiếm thêm bún thịt nướng, gán kiếm ở những quận khác nữa. Rồi. Đó. Có bì nữa. Wow. Tôi thử nước mắm. Nước mắm ở đây sẽ nào dạng cái kiểu vừa nêm vô nó sẽ có vị mặn và cái vị ngọt cùng lúc luôn. Đó. Mắm này làm dạng ngọt ngọt tí xíu. Trong bún có bì đó nha, ăn nó giòn giòn, dai dai. Lạ quá ha, ngon đó. Bình dân, chất lượng, cả giòn. Bây giờ được 2 cái hay 1 cái luôn ta. Đó. Rồi. Đậu phộng, rau diếp cá, mùi thơm thơm. Thịt nướng rồi. Rồi mình ăn nem nướng trước. Nem. Nhanh vậy ha, dày ha, chứ không phải là cái miếng mỏng luôn. Dày. Ở đây á là có một cái thùng trà đá cho cả nhà uống miễn phí luôn. Mình lấy ly rồi mình múc ở trong, uống 1 ly đầy ra uống. Nem nướng cũng cái vị nó rất là vừa, không có bị lạc hay là bị quá hay là bị ngấy mỡ nhiều.
Phần mặc dù là ở trong phần này nó cái phần cái nền nem này nè, cái phần mỡ cũng chiếm nhiều. Đó, thịt. Thịt sẽ có một chút vị ngọt nhưng mình mới vừa bỏ miệng mình nhai là nó sẽ túi ra vị ngọt tí xíu, mà thịt mềm và cái sớ nó dai dai nhẹ, rất là ok. Đây không có để chanh cho nên chứ nếu mà bạn mà thiên về khẩu vị chua một xíu thì nó sẽ hơi thiếu. Mình đánh giá tổng thể là Phú thấy là ăn nó rất là vừa phải, dễ ăn. Được. Cái gì không? Cắt mấy chục hộp kìa. Chốt. Ngon không? Ngon. Chốt mỡ thấy vậy chứ nó không có mề khô cứng vậy nha. Nó giòn, tốt lắm. Wow, xong rồi cả nhà. Bán số lượng lớn nhìn nhiều sướng quá ha. Đây là 25 hộp. Mới 25 hộp. Mới 25 hộp đó. 8 lần vậy nữa. Không có những cái hộp này sẽ không có bỏ tóp mỡ. Ai ăn thì nói thì bên quán họ sẽ bỏ vô cả nhà. Cầm ly ra luôn, nhường chỗ cho người ta, khách vô đông quá cả nhà. Rồi vậy là ngày hôm nay đã giới thiệu được một tiệm bún thịt nướng cả nhà thấy là rất là chất lượng ha. 25.000 mà rẻ nữa, quá trời đồ ăn luôn. Thịt nướng, nem rồi chả giò. Nói chung là chỉ bị cái là cái không gian ngồi ở đây nó hơi nhỏ thôi, cho nên nếu mà ngồi thì chúng ta sẽ hơi bất tiện tí xíu. Rồi thì 4 giờ sáng 8 giờ tối, một cái giờ rất là dễ để cho mọi người có thể thưởng thức. Thịt ở đây sẽ ướp cũng không có nhiều gia vị thì ăn cũng rất là thơm mùi sả và nó sẽ hơi ngọt tí xíu. Nói chung là ở đây bán vậy thì mình nghĩ là buổi sáng bán về ăn cái hương vị rất là dễ ăn, nó ngọt, không có ngọt nhiều đâu, tại vì Phú là người thích ngọt mà Phú thấy là rất là vừa phải, không có quá nhiều. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Cả nhà có những thắc mắc gì hay là cảm thấy điều gì ở trong clip này mình cứ bình luận ở phía dưới nha, để chúng ta cùng tương tác. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.